Chào mọi người, mình có làm một cái file Excel này cho con mình học toán, tiện chia sẻ cho ba mẹ nào có con ở độ tuổi vào lớp 1 như con mình. Đây là cách mà mình giúp con vừa luyện tính nhẩm, vừa làm quen với bảng tính Excel ngay từ nhỏ, để khi lớn thì con không có bỡ ngỡ với môn tin học. Mình đã thử cho bé nhà mình học và hiệu quả rất rõ rệt. Bé cũng rất là thích những cái hiệu ứng được tạo ra trong quá trình giải toán. Cũng thường xuyên tự xin mẹ cho làm bài. Cách dùng như sau nha. Khi các bạn mở file lên á, thì các bạn nên nhấn vào đây nè, xong rồi auto hide ribbon. Nhưng mà trước khi mình auto hide ribbon á, thì mình cũng nên giấu cái thanh formula đi, để lấy cái không gian rộng để cho bé dễ nhìn á. Rồi, đây là cái giao diện khi mà các bạn vừa mở file lên ha. Thì ở đây mình sẽ có những phép tính cộng trừ nhân chia, những phép tính mà các bạn, mình nghĩ là nhân chia thì các bé tiểu học ở trong trường rất là chưa có học đâu, nhưng mà mình đã cho con mình học luôn rồi. Tại vì mình nghĩ những cái phép tính này nó cũng khá là dễ á, nên là bé mình cũng đã làm được rồi, thật sự là cũng đã làm, bé cũng đã biết cách nhân, cũng đã biết tính nhân và chia luôn rồi, cho nên là các bạn có thể thử dùng file này để cho các bé độ tuổi 5-6 học thử ha. Rất là dễ sử dụng. Các bạn chọn cái phép tính ở đây, rồi chỗ này á là các bạn chỉ chọn ở cái ô D1 này thôi. Mình chọn số 1, số 10 hoặc số 100 để cho cái số này nó sẽ tự động chạy theo luôn. Các bạn chọn số 1 thì ở đây nó sẽ là 10 để cho cái bài cái bài ở dưới đây nó ở cái mức dễ nhất, đó là level 1 ha. Nó ở cái mức dễ nhất thì nó chỉ có một chữ số và tối đa là số 10. Nó thì khi mà các bạn cho bé làm á, thì bé sẽ điền kết quả vào đây. Thí dụ như 8 cộng 6 bằng bao nhiêu, bé sẽ điền vào đây. Thí dụ như bé điền đúng, ví dụ bé điền 8 cộng 6 bằng nhiêu, 8 cộng 6 14. Thì khi mà các bé điền đúng thì sẽ không có chuyện gì xảy ra hết. Nhưng mà nếu mà bé điền sai á thì nó sẽ hiện màu lên như thế này. Đây là cách để cho bé để cho ba mẹ có thể cho con tự làm bài mà không có cần phải ngồi canh, mà bé cũng không có phải mang một cái tâm lý là cứ làm sai nhiều quá, nên là bé cũng làm sai rồi mỗi lần biết đúng sai phải đi hỏi á, thì như vậy sẽ mất thời gian, và bé sẽ đâm ra là sẽ làm biếng. Cho nên là cái ở đây mình làm cái hiệu ứng đó là bé cứ làm sai một cái là nó sẽ đổi một cái màu khác, để cho bé biết là bé làm sai thì bé sẽ làm lại, và đến khi nào bé điền đúng á thì nó mới trở về cái màu xanh như bình thường. Đây 14. Đó, tất cả những cái ô còn lại cũng tương tự như vậy. New này khi các bạn nhấn vào thì nó sẽ tự động thay đổi tất cả những cái bài tập ở dưới đây ha. Mình nhấn nè, đó, nó đã tự thay đổi tất cả những cái bài tập ở dưới đây, và nó cũng sẽ xóa đi tất cả những cái kết quả mà lúc nãy bé đã làm nha. Nó sẽ tự động xóa đi hết. Tất cả đều là những con số mới. Thì cái chỗ này các bạn chọn bao nhiêu chữ số á, thì ở đây nó sẽ là bấy nhiêu chữ số nha. Nè, mình bấm new. Nếu mà trên đây số 10 sẽ là số nhỏ nhất, và 100 sẽ là số lớn nhất, số tối đa. Cái này thì mình gọi nó là level á, các bạn chọn cái level phù hợp cho bé.